một designer áo thun người Tây Ban Nha cho biết gần đây mình có mang về một con mannequin có vẻ bề ngoài khá chắc khi vô tình nhìn thấy nó nằm cạnh bên một thùng rác ven đường. Như đã nói trên, vì nó có vẻ bề ngoài khá chắc chơi nên anh ta đã quyết định mang nó về cửa hàng để tận dụng như là một món đồ trang trí. Không biết có phải là sự trùng hợp hay không, nhưng kể từ khi mang nó về, bên trong cửa hàng cũng bắt đầu xảy ra những hiện tượng kỳ lạ không thể giải thích. Một đêm nọ, điều kỳ lạ lại xảy ra khi anh ta vẫn còn nằm trên giường. Bueno, voy a hacer esto con todo el cagazo del mundo. Es la primera vez que me animo a grabar esto. Ya van varias veces que me vienen despertando a la noche. Siento que a veces viene alguien hasta acá al lado mío o siento que tocan algo acá en la mesita. El sonido de la puerta y yo duermo acá con la puerta cerrada. Así que nada, voy a ver qué carajo. La verdad nunca me levanté hasta ahora. Concha de la lora, no, boludo, no. No jodas, boludo. No jodas. Es el maniquí, boludo. Me chupa 3 huevos, me voy a fijar igual, boludo. Se la concha de su madre. Qué hija de puta, boludo. No te la puedo creer. Y escuché hace un ratito escuché que deslizaban esto. Como si estuvieran revisando la ropa, boludo. Alto cagazo me hizo pegar esta mierda. La concha de la madre, boludo. No. Trong khi đang ngủ, anh ấy đã bị đánh thức bởi những âm thanh lớn phát ra bên ngoài nơi anh làm việc. Nhanh chóng, anh bước xuống giường đi kiểm tra. Nhưng vừa bước ra khỏi phòng, ngay phía trước hành lang dường như có thứ gì đang ở đó. Người thanh niên đoán rằng đó chính là con mannequin nên anh ta càng không dám tiến lên. Đến khi không còn thấy điều gì kỳ lạ nữa, anh mới dám đi lên kiểm tra. Và cũng chính lúc này, anh ấy đã tận mắt chứng kiến sự di chuyển đáng lo ngại như vậy. Trong khi kiểm tra kỹ lưỡng từng chiếc áo để xem có gì khác lạ, tuy nhiên điều kỳ lạ có lẽ không nằm ở những chiếc áo, mà chính là con mannequin này. Dường như nó đã di chuyển, như thể nó muốn nhìn trực diện vào người thanh niên. Sự việc xảy ra không thể lường trước khiến người thanh niên bỏ chạy trong cơn sợ hãi. Nhưng những gì xảy ra trong đêm nó khác hoàn toàn với ban ngày. Bằng chứng là ngày hôm sau, anh ta vẫn làm việc bình thường như không có chuyện gì xảy ra trong đêm hôm trước. Một lần nữa sự di chuyển bất thường của con mannequin kia dường như có chủ đích, như thể nó luôn muốn nhìn về hướng người thanh niên vậy. Và vì không nhận ra điều bất thường đó nên người thanh niên vẫn say sưa làm việc cho đến một ngày khác, mọi chuyện dường như trở nên căng thẳng hơn. Còn mannequin lại di chuyển, nhưng lần này có thêm một tình tiết không ngờ khi lần lượt các chiếc áo trên sào bị ném xuống sàn, như thể đang có ai đó hoặc một thứ gì đó tác động đến từng cái áo, khiến chúng bị rơi xuống như thế. Đến bây giờ, những đoạn video của người thanh niên vẫn đang tạo ra những cuộc tranh luận từ người xem. Một số ý kiến cho rằng toàn bộ sự việc chỉ là một màn dàn dựng có chủ đích, được tính toán kỹ lưỡng từ trước. Việc đặt camera cố định và thời điểm ghi lại chuyển động của mannequin hay cách các chiếc áo rơi xuống sàn, tất cả
đều có thể được dàn xếp ngay từ đầu nhằm tạo ra hiệu ứng kỳ lạ, mục đích để thu hút sự chú ý, phục vụ mục đích mua bán hoặc đơn giản để gây tiếng vang trên mạng xã hội. Tuy nhiên, số khác lại đoán rằng có thể mọi chuyện không đơn giản chỉ là trò gian dựng. Vì theo họ, nếu chỉ là video được dàn xếp thì vì sao biểu cảm sợ hãi của người thanh niên lại không có dấu hiệu gượng gạo? Hơn nữa, các sự kiện như mannequin di chuyển đúng thời điểm hay việc từng chiếc áo bị hất xuống sàn theo trình tự không hề dễ để thể hiện một cách trùng khớp như vậy nếu không thật sự có điều bất thường xảy ra. Và nếu xét theo hướng hiện tượng kỳ lạ, họ cho rằng con mannequin kia có thể đã mang theo một dạng năng lượng nào đó vốn gắn liền với quá khứ của nó và hiện tại đang tác động lên không gian xung quanh cửa hàng của người thanh niên này. Nhưng từ góc nhìn của bạn thì sao? Với những hình ảnh được camera ghi lại các tiếng động lạ trong đêm, mannequin tự dịch chuyển cho đến loạt áo bị hất văng như vậy, liệu đó có phải là kết quả của một kế hoạch thông minh hay thật sự đang tồn tại một yếu tố, một dạng hiện tượng vượt ngoài sức hiểu biết của chúng ta? Mình nghĩ câu trả lời chính xác nhất sẽ nằm từ góc nhìn của bạn. Ngay khi con bé Tammy, một cô gái trẻ đến từ Texas, đã cảm nhận được những điều bất thường dường như đang xảy ra trong ngôi nhà của mình. Điều đáng lo ngại là cảm giác đó không biến mất theo năm tháng, mà như thể nó đã bám theo cô trong suốt thời gian qua. Mặc dù những điều kỳ lạ xảy ra không rõ ràng, nhưng nó luôn là một thứ gì đó khiến cuộc sống của cô không được thoải mái. Đến tận bây giờ, nhiều thập kỷ trôi qua, ngôi nhà vắng vậy luôn cho Tammy những cảm giác không an toàn. Và vì muốn tìm hiểu xem điều gì đã tạo ra những cảm giác kỳ lạ đó, Tammy đã quyết định lắp camera an ninh quanh nhà để quan sát. Và đây là một trong những đoạn video mà hệ thống đã ghi lại được. Vì thói quen nên cửa toilet luôn được Tammy mở ra như vậy. Cho đến hơn 1 giờ sáng, đột nhiên cánh cửa di chuyển. Sự việc xảy ra đêm khuya tuy có lạ, nhưng đó chỉ là nhiều trong số các hiện tượng không thể giải thích từng xảy ra trong nhà cô ấy. Đôi khi camera trong nhà lại bắt được những khoảnh khắc đồ vật tự di chuyển và rời không rõ nguyên nhân như thế này. Như lời Tammy nói thì những trường hợp kỳ lạ vô cùng đặc biệt như thế này xảy ra là điều thường thấy. Tuy vậy cô không chắc điều gì đã khiến những vật dụng trong nhà có thể di chuyển phản logic như thế. Và càng khó giải thích hơn khi các camera trong nhà đã bắt được một số thứ kỳ lạ xuất hiện ở một vài nơi cố định như thế này. Như thể đó là một màn sương mỏng hoặc một lớp bụi mờ đang lơ lửng trong không khí, di chuyển qua lại nhiều khu vực trong nhà. Khi thì ở phòng khách, lúc lại xuất hiện trong bếp, và thậm chí cả trong phòng ngủ của Tammy. Tuy chúng không được thường xuyên ghi lại trên camera, nhưng mỗi khi xuất hiện đều rơi vào những thời điểm khá trùng khớp với cảm giác bất an của Tammy từng mô tả trước đó. Và cũng giống như nhiều trường hợp từng gây tranh luận khác, một số người cho rằng những gì xảy ra trong nhà Tammy có thể chỉ là một trò đùa được dàn dựng tinh vi. Các tình huống như đồ vật tự rơi, cửa mở bất ngờ hay hình bóng lạ xuất hiện nếu được dàn xếp kỹ lưỡng từ góc quay, thời điểm quay cho đến chuyển động thì hoàn toàn có thể tạo ra hiệu ứng siêu nhiên đầy thuyết phục. Hơn nữa, một số hiệu ứng đặc biệt trong video còn có thể được tạo ra bằng kỹ thuật dựng hình đơn giản như là chèn lớp phủ báng trong suốt hoặc cắt ghép khung hình.
Thậm chí ngay cả hiện tượng màn sương mờ mà camera ghi lại cũng có thể là kết quả từ phản xạ hồng ngoại trong điều kiện thiếu sáng, hoặc do nhiễu cảm biến CMOS hoạt động sai lệch. Bên cạnh những giải thích đầy logic đó, một số người xem khác lại nói rằng có những hiện tượng dù đã tìm mọi cách để tái hiện bằng kỹ thuật nhưng vẫn không thể sao chép được cảm giác rợn người mà video thật mang lại. Theo họ, nếu tất cả chỉ là dàn dựng thì tại sao mỗi lần xuất hiện những hiện tượng kỳ lạ, Tammy lại đồng thời cảm thấy bất an, thậm chí là mất ngủ. Và điều quan trọng là dù máy quay có hiện đại đến đâu cũng không thể giải thích được mọi thứ, bởi nếu đó thật sự là một dạng năng lượng không xác định hay một thứ không thể nhìn bằng mắt thường, thì các hiện tượng như đồ vật rơi, cửa tự mở hay màn sương kỳ lạ đều có thể là cách họ tương tác với thế giới vật lý. Và điều đó theo họ là thứ mà khoa học vẫn chưa thể giải thích được một cách trọn vẹn. Vậy rốt cuộc điều gì đứng sau những chuyển động bất thường, những bóng mờ và các âm thanh khó lý giải trong ngôi nhà của Tammy? Có phải là do hiệu ứng tâm lý từ sự mệt mỏi kéo dài, là những phản ứng bình thường của cảm biến điện tử trong môi trường thiếu sáng, hay tất cả có liên quan đến một yếu tố nào khác chưa được giải thích rõ ràng? Hãy đặt suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận nhé. Gần đây trên nền tảng Reddit đang xôn xao về một bức ảnh ẩn chứa một điều gì đó mà theo người đăng tải, anh rất hoài nghi và muốn tìm ra câu trả lời chính xác nhất. Liệu bức ảnh đã qua chỉnh sửa hay chưa? Trong bức ảnh này là một nhóm người phụ nữ trung niên đang rất vui vẻ cùng nhau tạo dáng để chụp lại khoảnh khắc hiếm có này làm kỷ niệm sau khi dự buổi sinh nhật của một thành viên trong nhóm. Tuy nhiên, đã có một nhân vật rất khác biệt cũng đang tươi cười như muốn chung vui cùng họ. Bức ảnh này hiển thị đầy đủ chi tiết nên hình ảnh lạ kia càng được nhận thấy dễ hơn. Đó là một cậu bé, tuy có hơi xanh xao so với những gương mặt còn lại, nhưng độ sắc nét của bức ảnh, bạn cũng có thể thấy cậu bé đang tươi cười, rất vui. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, nhiều người xem đã có thể nhận ra điểm khác biệt kỳ lạ của cậu bé so với những người còn lại. Gương mặt cậu ta như thể ánh sáng không thể làm cho làn da cậu bé trở nên ấm hơn. Nó có sắc độ nhạt hơn đáng kể so với những gương mặt còn lại. Khó giải thích hơn khi người chia sẻ hình ảnh nói rằng dù anh ta đã thử quét nhận diện gương mặt bằng tính năng đặc biệt của iPhone, nhưng vì một lý do nào đó, gương mặt đứa bé kia không được hệ thống nhận diện như các gương mặt khác. Như đã nói trên, ban đầu người đăng tải hình ảnh là chỉ muốn vạch trần sự thật. Bức ảnh này đã qua chỉnh sửa, nhưng đến hiện tại có vẻ như anh ta vẫn chưa thể tìm ra một manh mối nào khả quan. Một số người sau khi xem qua và nhận thấy điểm bất thường, họ đoán rất có thể đó chỉ là đứa con hoặc cháu của ai đó trong nhóm người phụ nữ kia. Vì không ít thì nhiều, trong một buổi tiệc, dù lớn hay nhỏ, nhất là được tổ chức từ gia đình, thì sự hiện diện của trẻ con là điều hiển nhiên. Và để giải thích vì sao làn da của cậu bé trông có vẻ khác lạ hơn so với những người còn lại, họ đoán rất có thể do vị trí cậu bé đứng thấp hơn người phụ nữ ngồi trước, nên ánh sáng không thể soi tới cậu bé, cộng với ánh sáng cảnh vật xung quanh, khiến cho làn da của cậu tối hơn so với những người còn lại. Và cũng chính chi tiết đó đã khiến bức ảnh trở nên kỳ lạ hơn. Dựa vào những lập luận trên, một số người lại có thêm thắc mắc. Nếu những lời giải thích trên là đúng, thì tại sao sau khi bức ảnh được lan truyền lại không có ai trong nhóm người phụ nữ kia lên tiếng nhận cậu bé là người thân? Và nếu giải thích rằng người phụ nữ phía trước đã che phần ánh sáng, thì tại sao không có bóng đổ về phía sau? Theo họ, chi tiết này rất tương đồng với những bức ảnh cũ từng ghi lại những hình bóng kỳ lạ, cũng thường mang đặc điểm là những gương mặt nhợt nhạt, không có tương phản với ánh sáng và cũng không để lại bóng đổ rõ ràng. Điểm đặc biệt hơn, tính năng mới của iPhone cũng không nhận diện được gương mặt cậu bé này. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Là do hiệu ứng ánh sáng hay một hiện tượng vượt ngoài khả năng nhận diện thông thường? Hãy chia sẻ góc nhìn của bạn bên dưới nha.
Trong khi cải tạo lại một ngôi nhà, Kona, một người thợ chuyên nghiệp, đã phải dừng ngàn công việc và dùng điện thoại cá nhân để ghi lại một sự kiện kỳ lạ mà trước đó nhiều lần anh đã nghe được nhưng không thể giải thích. Pues siempre pasa cuando estoy aquí solo, estoy solo en esta casa. Completamente solo, siempre que estoy solo, hay algo raro en este pasillo. Yo no lo entiendo, se lo he dicho a muchas personas y no lo entiendo y decidí grabar un TikTok. Cuando yo trabajo en esta área de acá, siempre que trabajo se escuchan pasos. Entonces, cuando me meto acá, se escucha que alguien camina arriba. Y está pasando aquí arribita. Está pasando arribita. Y no hay nada. Uy, qué pedo, güey. Như thể có những tiếng chân đang đi lại đâu đó trong nhà, mà theo lời Kona nói, điều đó chỉ xảy ra khi trời tối. Ban đầu anh không để ý, nhưng sau nhiều ngày làm việc bên trong ngôi nhà, nhất là khi ở lại một mình làm việc đêm, những âm thanh giống như tiếng chân càng xuất hiện nhiều hơn, đến mức nó khiến anh không thể tập trung vào công việc, buộc anh phải đi kiểm tra liên tục, nhưng cũng không phát hiện ra điều gì bất thường, ngoại trừ những âm thanh lạ cứ vang ra như thế. Sau khi đoạn video của Kona được nhiều người biết đến, cũng là lúc quá khứ của ngôi nhà được biết đến. Người ta cho biết trước khi ngôi nhà được tu sửa như hiện tại, đó đã từng ẩn chứa một sự kiện không mấy tốt đẹp. Trước đó ngôi nhà thuộc quyền sở hữu của một cặp vợ chồng lớn tuổi, và sau một khoảng thời gian dài chống chọi với bệnh tật, người vợ đã qua đời ngay trong phòng riêng của mình. Không lâu sau, người chồng đã bán và dọn ra khỏi ngôi nhà. Tuy nhiên câu chuyện đó chỉ được thuật lại, không có tài liệu rõ ràng hay một sự xác nhận chính thức nào về sự kiện nói trên. Tuy vậy, những điều kỳ lạ không thể giải thích khác vẫn tiếp tục diễn ra. Một đêm nọ, Kona lại vô tình chứng kiến được một hiện tượng kỳ lạ khác bên dưới tầng hầm. Y bueno, vamos aquí, vengo viendo partes de la casa donde se escuchan cosas. Ay, güey. Ese se acaba de abrir ahorita. Y pues... Vừa đặt chân xuống tầng hầm, ngay trước mặt Kona, một cánh cửa tủ lạnh tự nó mở ra. Điều đáng chú ý là cánh cửa không hề mở trước, cũng không mở sau. Nó chỉ mở ra đúng lúc, đúng thời điểm anh ta vừa bước xuống. Một số ý kiến đoán rằng có thể do cửa tủ đóng không chặt, hoặc miếng ron bên trong đã bị ăn mòn theo thời gian, khiến nó không thể bám vào thành tủ. Nghe thì có vẻ hợp lý, thế nhưng một số người xem khác lại có thắc mắc. Nếu đúng như vậy thì tại sao cánh cửa tủ chỉ mở ra đúng lúc Kona vừa bước xuống? Có thể đó chỉ là một sự trùng hợp trong thời gian thực, nhưng không thể không đặt dấu chấm hỏi. Riêng những âm thanh giống như tiếng bước chân được Kona ghi lại trước đó, một số ý kiến cho rằng có thể là của một người nào đó đang có mặt trong nhà mà người thợ vẫn chưa tìm ra, mặc dù anh đã cố tìm kiếm nhiều lần. Và cũng chính vì không tìm ra nên mọi thứ trở nên kỳ lạ hơn với Kona và đa số người xem. Bên cạnh đó cũng có nhiều lập luận đoán rằng có thể không phải ngẫu nhiên mà những âm thanh kỳ lạ chỉ phát ra vào ban đêm, đúng vào thời điểm không còn ai trong nhà ngoài Kona. Và theo họ, nếu đây thật sự là nơi đã từng xảy ra một biến cố, thì việc tồn tại một thực thể vô hình nào đó, có thể là ký ức, năng lượng hay dư chấn cảm xúc, là điều hoàn toàn có thể xảy ra. Và nếu đúng như lời Kona chia sẻ rằng những tiếng bước chân cứ lặp lại mỗi khi trời tối, thì rất có thể đó là một thói quen còn sót lại của ai đó từng sống trong ngôi nhà này. Vậy thật sự điều gì đã tạo ra những âm thanh giống tiếng bước chân và cả khoảnh khắc cánh cửa tự động mở ra đúng thời điểm như vậy? Liệu tất cả chỉ là sự trùng hợp, là sự xuất hiện tình cờ của một người mà Kona chưa thể tìm ra? Hay là còn một điều gì đó khó giải thích hơn liên quan đến quá khứ của ngôi nhà này? Bạn chính là người sẽ đưa ra đáp án.
Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.